Còn khối nè. Ôi ơi. Cái ngô này nó có màu vàng vàng. Là cái ngô này cũng được, con ngô này cũng được. Đây là lấy một ít ngô vàng trộn với cái đồng. Ngô dài chơi rất là ngon cô. Không ngon rồi. Chặt đi phải. Chặt đi để thấy cho cây cho sâu. Cô chặt cá bẻ nhé. Bẻ đừng có non cho nó gãy nha. Được. Đi. Tới đây. Đi. Đây. Nóng không? Nóng không? Nóng không? Nóng nhỉ? Nóng quá. Má đồng đi. Nóng quá, thở quá. Thở nhiều quá. Nóng không Tùng ơi? Nóng cô ạ. Hết mồ hôi. Cô Lia Ơi, cố lên sắp hết nắng rồi. Tí nữa là rông. tí nữa. Đi gần rồi. Còn không nóng quá. Còn không cô? Bị cái gì nó còn vui không? Cô Ly ơi, nóng lắm nhỉ? Có mệt không? Nóng lắm, cho tát hết cả môi. Ui, có cái con gì to to này. Đâu? Con gì thế nào? Tùng cầm được không? Chớ sợ lắm. Ui dồi, càng nó to thì đen xì. Ui này, cho bắt được rồi này. Bắt cả rang. Bay đi nhá.
Nó bay đâu? Không ai, không chịu ai. Nó kia rồi. Tôi làm đi. Thôi làm cứ con. Hết chưa cô? Hết chưa? Cái này hết rồi. Đi. Đi chấm đi. Ui, chết. Ui, đi ra. Đây rồi. Con bỏ miệng. Từ nhá, cô phải đeo đã cho mình nhá. Đây, tí vào cái đây. Đây này. Ôi. Lặng quá. Mình có vâng. Nóng quá cô Liên nhỉ. Cái như trụ là tắm đâu á. Tắm này ngon lắm. Tắm cái này. Thấy dầu vừa đi tắm đi. Bây giờ có mưa đây. Tối đi. Tôi lấy nấu ít cỏ tươi đi. Cái này thôi. Ở đây đi tục. Đi gỡ con trâu ra thôi. Con trâu về rồi. Rồi cái kéo trâu về đi. Đóng ra đây này. Đây này, đưa ra đây này. Đừng đóng bằng bờ. Không có mở đâu. Này này tụi cái nó buồn dạ đi kì kìa quýt kì quýt
Đưa cho đây. Đây là quýt. Quýt. Đâu, cái chủ. Tóc xoăn xoăn. Nhìn này. Có ai xoăn như thế đâu nhỉ? Có ai xoăn như thế đâu. Mình quýt thôi. Kỳ. Kỳ. Về đi. Đây kia ơi. Quýt. Quýt. Ôi trời ơi, đuôi dài. Con gì nhỉ? Không tí nữa lên nước. Đừng nồi nước sôi được chưa? Cái đó là gì? Ừ. Và lấy một sôi rồi đó. Cô, hôm nay làm bánh ngô hay ngô này để ăn gì? Phần luộc này phần nào. Đâu, cái đồ để làm. Nó người lấy được mà Quỳ, nó to. Ừ. Lấy được mà. Cắt từng đoạn.
nhiều bột rất rồi con này. Còn chết thì ngào bột sắp đưa ra ngoài rồi. Không biết rồi. Nóng chưa không? Nóng chưa không? Nóng chưa không? Hả? Không. Đấy. Rồi. Đây nhìn cô gói đây này. Đấy, một tuần nha, đừng có nhiều quá lòi hết. Không cái cô trả lấy chút gì. Để đi. Cực mềm. Lấy từng tiếng này. Một tiếng rồi. Đấy. Đấy là đầu tiên làm bánh miếng tí này. Để cả về tí rồi. Đây, cái đó này. Cô đi làm mình giờ lắm rồi cho ông ấy nặng cả.
Lần đầu tiên cho làm bánh nhưng chưa làm quen cô ạ. Ui, bột cho ra 2 đồng một. Cô ơi, giờ gốc tiền áo. Nó có xem này. Để như vậy. Đấy. Không có cái này vào. Ép nó vào cái lá bên này á. Đấy. Ích sao? Đấy. Không dựng nó lên. Nó hơi nhiều nhân này. Bỏ ra một tí nữa. Để chiên. Một cái để nó lại trong cái nước sườn. Nhiều quá, bỏ ra rất nhiều.
Nè. Mười mấy con. Hào nốt nha. Rồi, nó sẽ đến. Nước nữa. Ai là làm mấy con. Cái này để nguội một tí cơ. Để nguội thì nó có thể dính thôi. Để đang nói. Nguội một tí. Nóng quá. Nóng quá, sẽ không bớt được rồi. Bắt mình ngọt chút. Này cũng là ớt. Nước nó ngọt thật. Nóng nhỉ? Nóng quá. Nóng rồi quá nhỉ? Ngon. Ngọt cung. Còn có hạt ngọt tím này. Dai lắm cô ạ. Ngon lắm. Ôi trời ơi, dai lắm. Không có đi. Ngon lắm. Quán hết một cái đấy. Tôi cũng thích ăn này. Nhìn này. Nó rớt ra áo là không có ra được đâu đấy. Mấy cái ngồi gì này. Có được không? Có ăn gà lá. Ăn ngon mà. Biết ăn ngon. Chỉ nên xem một ngô để nó luộc ăn thôi. Độc quá. Cái này còn đỡ hơn. Nóng cô. Nóng ạ. Thế thật thế thật. Thế lắm. Nóng vậy cô nhỉ. Nóng thật. À, ngồi xuống đây Tùng ơi. Nóng lắm cô. Ngon thì. Ngon chưa? Bóc được cũng ngon lắm cô. Ngon. Xem ăn đâu. Ngon. Có vỏ nó trắng quá. Bỏng mất rồi cô. Ngon nó ở bên này thôi. Nóng quá, bỏng hết luôn rồi cô. Chú ta nồng tên ngô. Tên ngắn nhiều hết rồi. Tôi cứ nhìn. Có thêm một đoạn nhé.
Để ăn không? Gì? Nóng, nóng. Cái gì? Đấy. Ngon. Nóng không? Nóng quá. Mình để chụp nha. Bắp nhé tụi nhé. Bắp này cũng to. Ồ. Số bắp. Bắp một túi. Cứ 5 bắp một túi. Có rồi. Bắp này to. Có bắp to. Có bắp bé. Bổ bỏ sẽ đem khám bạc túi, bỏ đem rẻ. Dấu này lại mâm đèn kia các kiểu gì. Chưa. Bến xe đấy, đăng ký mà con chúng nhá, mà con chúng có được cái đấy. Chị đi nhá. Bắt đầu. Mua bán nào cháu ơi? Một cái bóng tiền này. Cái gì à? À ngồi ngon đấy nhỉ.
ngày nó không biết ngày Chân dưới vô bà. Làm. Cho bà Nó cứ Cho bà. ngồi làm. cái hậu nhà hồ là Ba này làm đi rồi. Cái này bánh gì? Bánh ngô. nó khác đi chứ mày bé đó. Đi đâu? Chết cha mày. Xe chở mấy bút cũ đi rồi. Ba con như gỗ rồi. Chịu bán ngoài quá mà đây. Đi mấy cái. Bốn. Năm. 890 rồi, ok, thế thôi rồi. Rồi. Người chưa? Rồi. Người chưa? Người rồi. Người chưa? tức là tôi lấy bao nhiêu review thế Cái cũng năng được cái đi năng được cái lái thế này. cả đấy chữ Quên định lại. Đã thành dầu. Em bao nhiêu rồi? 21. 20. Mình lên lãi thì đây cho vào túi này, vào túi này. Ok.